Ngày Như Ý được chọn lập hậu cũng là ngày mà lúc trước nàng được gả vào Tiền Đệ, mùng 2 tháng 8. Ngày sáng sớm lập hậu, thời tiết cũng không quá nắng nóng. Hoàng đế cầm tay Như Ý mỉm cười. Trẫm chọn ngày mùng 2 tháng 8, đó là ngày mà nàng được gả vào vương phủ. Tháng 8 cũng là ngày vạn thọ của trẫm, cũng là Tết Trung thu đoàn viên. Trẫm hy vọng cùng nàng gặp nhau, 5 năm tháng tháng đoàn viên. Như Ý mặc triều phục hoàng hậu, thừa dịp lúc rảnh rỗi mà đi đến Từ Ninh cung bái kiến Thái hậu. Lúc đó Thái hậu cũng đã thay triều phục, chỉ còn đeo kim quan. Nàng thấy Như Ý đến mà chỉ im lặng nhận quà tặng. Như Ý bái lạy 3 cái rồi thành khẩn nói: vô luận Hoàng Ngạch Nương có muốn Nhi Thần trở thành hoàng hậu hay không, nhưng Nhi Thần có thể có được hôm nay, chung quy cũng là nhờ Hoàng Ngạch Nương chỉ điểm đề bạt. Thái hậu vỗ chiếc áo kim long, thần sắc bình thản an hòa. Tuy rằng ngươi không phải là người trở thành hoàng hậu như Ai Gia mong muốn, nhưng chung quy cũng là ngươi mới có thể đi đến vị trí này. Như Ý kính cẩn cúi đầu nói: đa tạ Hoàng Ngạch Nương khích lệ. Thái hậu bình thản lắc đầu: không phải khích lệ, mà trong máu ngươi đang chảy dòng máu Ô Lạc Na Lạp Thị, dòng máu kia đều hơn người khác. Thái hậu khẽ than một tiếng: ngay cả Ai Gia năm đó cũng chưa từng chân chính mà đấu thắng được cô mẫu của ngươi. Như Ý hơi kinh ngạc. Ấn tượng trong lòng nàng là Thái hậu luôn là người có tâm trí dịu tính, mà cô mẫu của nàng được làm vua thua làm giặc, sớm đã trở thành một vạt mây khói. Như Ý trầm mặt giây lát nói: Hoàng Ngạch Nương, Nhi Thần vẫn không rõ một chuyện, thỉnh Hoàng Ngạch Nương chỉ điểm. Thái hậu liếc mắt nhìn nàng một cái, thản nhiên nói: ngươi nói đi. Như Ý nhìn thẳng vào Thái hậu, trong ánh mắt có quá nhiều khó hiểu và nghi hoặc. Năm đó cô mẫu Nhi Thần ở trong cung là hoàng hậu, lại là thân muội của Hiếu Kính Hiến hoàng hậu, lại thân thiết với Hiếu cung nhân hoàng hậu của thánh tổ Khang Hy. Nhưng vì sao cô mẫu lại thất bại thảm hại dưới tay Hoàng Ngạch Nương, cuối cùng lại chết thảm ở lãnh cung? Phải nói thêm, Hiếu Kính Hiến hoàng hậu chính là thuần nguyên hoàng hậu trong Chân Hoàng truyện. Thái hậu mỉm cười, trong mắt lạnh lẽo mà sâu thẳm không đo được. Hôm nay là ngày vui của ngươi, sao ngươi lại nói đến chuyện xui xẻo như vậy chứ? Như Ý mỉm cười lẳng lặng nói: hỏi xui chỉ là hy vọng ngày sau của mình sẽ không gặp xui như vậy, thỉnh Hoàng Ngạch Nương thành toàn. Thái hậu nhìn ra ngoài điện, ánh mắt hơi nheo lại, dường như đang đắm chìm vào chuyện cũ xa xăm mà buồn bã nói: tự làm bậy không thể sống. Như Ý hơi trầm ngâm, nhẹ nhàng cắn môi nói: trong cung ai ai cũng làm chuyện xấu, vì sao chỉ có một mình cô mẫu không thể sống được? Thái hậu nhìn Như Ý, tinh tế đánh giá một chút rồi nói: người nói lời này rất giống với khí độ của cô mẫu của ngươi năm đó, chỉ tiếc là... Thái hậu lắc đầu từ từ nói: chỉ là cô mẫu của ngươi quá để ý đến chuyện hoàng tự, quá để ý đến ngôi vị hoàng hậu, lại càng để ý đến suy nghĩ của tiên đế. Kỳ thật, hoàng hậu chính là một cái thần vị thờ phụng, cái gì cũng đều là nhất thời, chỉ cần không làm sai chuyện gì, không làm hại người khác, thì chung quy cũng có được cái vinh hoa, bình an đến cả đời. Như Ý chần chờ một lát: không phải cần quan tâm đến hoàng tự, hậu vị, tâm ý của hoàng đế sao? Hay là Hoàng Ngạch Nương không để ý đến? Thái hậu cười nói: sẽ có người không để ý cái gì, cũng có người sẽ để ý đến. Những người càng để ý thì càng lộ ra cái mình đang mong muốn. Nếu đã như vậy thì người khác cũng sẽ thấy được vết thương chí mạng của mình đang ở đâu. Cũng sẽ có người lợi dụng thời cơ mà hãm hại mình. Hơn nữa, Ai Gia cũng sẽ nói lại cho ngươi nghe: Ai Gia chưa bao giờ đấu thắng cô mẫu của ngươi. Có thể đấu thắng được ngôi vị hoàng hậu của cô mẫu ngươi năm đó chỉ có một người, đó chính là tiên đế. Như Ý nghe nhắc đến chuyện xưa mà ngưỡng mặt nhìn vào Thái hậu. Dạ, nhưng mà năm đó hậu cung hỗn loạn, địa vị hoàng hậu của cô mẫu cũng không vững chắc. Thanh âm của Thái hậu bình tĩnh giống như một người già, nặng nề mà vang vọng: ngươi nói sai rồi. Các đời liệt tổ liệt tông, cho dù đó là sủng phi chuyên quyền hay là hoàng hậu thì đều không ổn định. Người luôn luôn làm cho hậu vị dao động chỉ có một mình hoàng đế mà thôi. Thành cũng nhờ vào hoàng đế, mà bại cũng nhờ vào hoàng đế. Như Ý sáng tỏ trong lòng, mỉm cười nói: cho nên Nhi Thần chỉ cần làm tốt thân phận thê tử của hoàng thượng là được.
Thái hậu cũng cười nói, có thể nói được lời này thì ngươi cũng có thể ngồi trên hậu vị, nhưng ngươi phải hiểu được, ngươi không chỉ là thê tử của hoàng đế mà còn là thần tử, là nô tài của hoàng đế. Cho dù ngươi là hoàng hậu thì cũng giống như vậy. Thái hậu nhìn kỹ một chút rồi bỗng nhiên cười vang lên. Từ nay về sau, ngươi chính là hoàng hậu đứng trên vạn người. Thế nhưng, Ô Lạc Na Lạp Thị hoàng hậu của Đại Thanh, rất ít người có được thiện chung. Phải nói thêm ở đây, thiện chung nghĩa là đầu óc tỉnh táo, sáng suốt, chẳng chút đau khổ. Lời nói của Thái hậu dường như là lời nguyền rủa, mà cũng đúng là như thế. Đại phi Ô Lạc Na Lạp Thị A Ba Hợi của Thái tổ Nỗ Nhĩ Cáp Xích bị Thái tông Hoàng Thái Cực tuẫn tán, sau này lại bị Thuận Trị Gia chán ghét Đa Nhĩ Cổn, cho nên A Ba Hợi cho dù đã chết đi nhưng vẫn bị trục xuất Thái miếu của Nỗ Nhĩ Cáp Xích, cũng truy đoạt hết thảy tôn hào, kết cục cực kỳ thê lương. Mà ngay cả hai vị cô mẫu của nàng cũng thê lương. Vậy ngày sau chính mình sẽ như thế nào đây? Như Ý không kịp suy nghĩ và cũng không có thời gian để nghĩ lại. Âm thanh lễ nhạc vui sướng vang lên, chờ đón nàng trở thành một nữ chủ nhân của cái vương triều này, cùng chúa tể thiên hạ mà sóng vai đứng bên cạnh nhau. Như Ý dập đầu, chậm rãi rời đi. Đi ra khỏi Từ Ninh Cung một chút, nàng quay đầu nhìn lại mà thấy tấm biển Từ Ninh Cung sáng lạng rực rỡ dưới ánh mặt trời. Có lẽ có một ngày đó, nàng cũng giống như Thái hậu mà trở thành chủ nhân của Từ Ninh Cung, sống cả đời còn lại ở chốn thâm cung này. Nếu muốn như vậy thì nàng phải trở thành một hoàng hậu tốt trước đã. Giờ khắc xác lập cũng đã đến, Khâm Thiên Giám báo giờ lành đã đến, cửa ngọ môn cũng đã được mở ra. Hoàng đế đứng ở điện Thái Hòa mà nhìn Loạn Nghi vệ quan đọc Minh Tiên, đang bệ mừng rỡ cùng hát lên bài Khánh Bình Chi Chương. Roi da được đánh trên mặt đất làm bằng ngọc trắng, vang lên tiếng âm thanh phá lệ thanh thúy. Toàn bộ Tử Cấm Thành đều tràn ngập những tiếng vang rung động lòng người, khiến cho con người ta cảm thấy mê muội. Như Ý đứng ở ngoài cửa Dực Hung Cung, thời tiết đang lúc nắng nóng, nàng vừa cử động là mồ hôi chảy ra ướt đẫm mà thấm vào y phục. Dung Bội và Nhị Tâm hầu hạ bên cạnh, cẩn thận thay nàng y phục mà vẫn duy trì được dung nhan đoan chính. Kỳ thật, so với bào phục của Hoàng Quý Phi thì bào phục của Hoàng hậu lại phong phú hơn rất nhiều. Từng lớp được phủ trên người, giống như tầng tầng gông xiềng bằng sắt, vây chặt lấy tấm thân. Nhưng mà bộ y phục này chính là điều mà biết bao nữ tử ở chốn hậu cung luôn nhìn ngó. Một khi đã mặc vào thì trở thành người đứng trên vạn người. Ánh nắng chói chang làm cho nàng cảm thấy hơi choáng váng. Vô số ánh vàng rực rỡ chiếu trên người nàng, chiếu rọi vào trang sức trên người khác mà khiến cho người khác không dám nhìn gần. Ngay cả hình chim phượng được thêu trên bào phục cũng nóng lòng mà muốn bay đi. Rốt cuộc cuối cùng nàng cũng đã có thể sóng vai với nam nhân của mình. Bỗng nhiên Như Ý nghĩ tới một người trước đây cũng giống với nàng, đó là cô mẫu của nàng. Trong khoảnh khắc đó, như thế nào mới là tâm tình? Dực Hung Cung càng ngày càng náo nhiệt phi phàm hơn Trường Xuân Cung của Hiếu Hiền hoàng hậu. Mọi người chăm chú ngắm nhìn, ngay cả cái Trường Xuân Cung mà hoàng đế hay ký thác thương nhớ cũng bị lạnh lùng hoang vắng. Có lẽ ngay cả Hiếu Hiền hoàng hậu cũng chưa từng nghĩ đến việc người sau này nắm được hậu vị chính là nàng, Ô Lạc Na Lạp Như Ý. Ánh mặt trời quá mức sáng lạng khiến Như Ý hiếp đôi mắt lại mà ngắm nhìn chính phó sách sử Thừa Mệnh đến. Nội giám cũng theo thứ tự đưa sách bảo vào cung. Như Ý lại đi quỳ lạy 3 cái, rồi ngày xác lập hoàng hậu cũng kết thúc. Sang ngày hôm sau, hoàng đế cùng các vương công văn võ đại thần cũng đến Từ Ninh Cung của Thái hậu hành lễ, rồi đến điện Thái Hòa ăn mừng. Như Ý cũng đến Từ Ninh Cung Thái hậu mà hành lễ, tất nhiên là đi sau hoàng đế. Nàng chủ trì đưa các quý phi và các tần phi, các công chúa, phúc tấn trong cung và mệnh phụ ngoài cung đến. Mà ngày đó, Như Ý gặp được Hòa Kính công chúa. Từ biệt mấy năm nay, công chúa cũng đã trở thành một phu nhân xinh đẹp. Hoa cỏ xanh tốt ở Mông Cổ cũng làm cho nàng thêm thùy mị kiều diễm. Bảo cát làm cho nàng tăng thêm một tia kiên nghị lạnh buốt thấu xương. Nàng giơ đôi mắt nhìn Như Ý, ánh mắt kia không chút cố kỵ mà quét từng chỗ trên người Như Ý. Nàng rốt cuộc cũng nói nặng nề: ta không hề nghĩ đến chuyện này. Rốt cuộc nương nương cũng đã thành hoàng hậu.
Lúc ta trở về xem lễ và biết được ý chỉ của Hoàng A Mã, ta đều không tin. Ta đã nghĩ Thuần Quý Phi cũng tốt, Gia Phi cũng tốt, nhưng không ngờ lại là nương nương. Nụ cười của nàng có chút cổ quái mà khinh thường. Dựa vào cái gì, nương nương xứng sao? Như Ý chỉ lẳng lặng nhìn lại Hòa Kính. Thế gian này có những chuyện làm không được, cũng có chuyện không ngờ tới. Huống chi có xứng hay không xứng, thì hôm nay bổn cung và công chúa chung quy cũng đã có danh phận mẹ con. Hòa Kính kiêu ngạo mà ngẩng đầu lên. Ta chính là đích hậu của Hoàng Ngọc Nương, là đích trưởng công chúa, nương nương bất quá chỉ là kế hậu mà thôi. Ở chốn dân gian có lệ, kế thất nhập môn, khi gặp bài vị của đích thê, phải thể hiện nghi lễ thiếp thất. Cho nên dù có thế nào đi chăng nữa, nương nương cũng không thể sánh vai cùng với Hoàng Ngọc Nương của ta được. Như Ý mỉm cười, bất động thanh sắc mà che lại cái khuôn mặt đang tức giận đến xanh mặt của Dung Bội ở phía sau. Hiếu Hiền hoàng hậu lấy chữ hiền làm thụy hiệu, bổn cung cho dù thế nào cũng không bằng được cái thụy hiệu chữ hiền đó. Đức hạnh thì không thể sánh vai cùng với Hiếu Hiền hoàng hậu, gia thế cũng đã lụng bại. Bổn cung chỉ có thể cố gắng ngồi trên ngôi vị hoàng hậu lâu một chút, cố gắng hoàn thành chi trách hoàng hậu, chỉ mong công đức có thể bù lại những thiếu sót đó. Đột nhiên Hòa Kính biến sắc, xung quanh mình tiếng chúc mừng vang dội không dứt. Nàng cũng không dám sinh nhiều thị phi. Chỉ tiếc Hoàng Ngọc Nương ta đã sớm tạ thế, ấu đệ cũng không thể ở lại nhân gian. Cũng nhờ có như thế mà nương nương mới chiếm được ngôi vị hoàng hậu. Nàng cố gắng cắn môi, cố gắng ngậm lại ánh mắt lãnh độc, rồi chợt cười lạnh lẽo. Hưởng được 8 ngày phú quý này thì ngày sau cũng sẽ gặp di thiên đại họa. Ta sẽ xem nương nương có thể đắc ý được bao lâu. Như Ý nhìn khuôn mặt tươi trẻ của Hòa Kính, nhìn kỹ thì đúng là rất giống khuôn mặt Hiếu Hiền hoàng hậu năm đó. Nàng bất giác thở dài một hơi, rồi ôn nhu nói: công chúa, năm đó Hiếu Hiền hoàng hậu cố ý đem công chúa gả cho Mông Cổ, là muốn công chúa có được tôn vinh, và cũng muốn công chúa có thể tránh đi những mầm tai họa ở trong cung. Một khi đã như vậy thì sao công chúa không bình tâm tĩnh khí và bảo vệ cho mình một đoạn nhân duyên chứ? Bây giờ công chúa cũng đã là vương phi Mông Cổ, mỗi lời nói, một cử động của công chúa đều có liên quan đến an bình của Mông Cổ và cái vinh diệu của Phú Sát Thị. Công chúa hãy nhớ lấy điều đó. Như Ý dứt lời thì đã thấy nữ quan thúc giục nàng mau đến bên cạnh hoàng đế. Chỉ còn lại một mình Hòa Kính ngẩn người đứng ở nơi đó, kinh ngạc mà không nói gì. Rốt cuộc Như Ý cũng đã đến bên cạnh hoàng đế. Hoàng đế nhìn nàng, mỉm cười, rồi đưa tay đón nàng đi lên, đưa nàng ngồi ở bên cạnh mình. Như Ý ngồi ở bên cạnh hoàng đế, chỉ cảm thấy chính mình ở trên mà nhìn xuống vạn người. Tiếng hoan hô như núi, tiếng kính hạ vang đến hải đảo. Nàng có ảo giác xa vời, phảng phất như là đám mây trôi nổi. Cái người làm bạn đang ở bên cạnh nàng lại giống như một đám mây vừa gần vừa xa, không chút chân thật. Nhưng mà chung quy cũng là hắn đã đưa nàng đến nơi này. Vạn người ở dưới đều đang ngưỡng mặt nhìn nàng. Trong mắt Như Ý chợt lóe ra một giọt lệ. Hoàng đế cũng phát hiện đúng lúc mà nhẹ nhàng cầm tay nàng, nhỏ nhẹ nói: đừng sợ, có trẫm ở đây rồi. Như Ý ôn nhu gật đầu, hơi nâng mặt lên, cảm thụ ánh nắng quất vào khuôn mặt mềm nhẹ mà mỉm cười nhợt nhạt.